Tin đồn Hứa Khải Bạch Lộc hẹn hò thật hư thế nào? Trong năm 2024, Hứa Khải đã có bước thăng tiến lớn nhờ vào thành công của Thừa Hoan Ký và Em Đẹp Hơn Ánh Sao. Sau khi nổi tiếng hơn, Hứa Khải cũng trở thành chủ đề được các cư dân mạng bàn tán và những tin đồn hẹn hò của anh với Bạch Lộc năm xưa nhanh chóng được đào lại. Có lẽ vì thời gian trôi qua đã khá lâu nên có rất nhiều người ngạc nhiên khi nghe được chuyện Hứa Khải Bạch Lộc từng ở bên nhau. Được biết, tin đồn hẹn hò của Hứa Khải Bạch Lộc xuất hiện vào khoảng năm 2018. Thời điểm đó, hai ngôi sao 9X này đều vừa ký hợp đồng với công ty Hoan Ngu và được Vu Chính cho hợp tác trong 4 dự án liên tiếp. Nổi bật nhất phải kể đến Chiêu Diêu và Học viện Quân sự Liệt Hỏa. Những hình ảnh thân thiết của Hứa Khải và Bạch Lộc trên phim trường cũng được chụp lại, từ đó làm dấy lên nghi ngờ cặp sao đang hẹn hò. Tuy nhiên đến năm 2020, trên mạng lại lần nữa xuất hiện những tin tức khẳng định cặp đôi Học viện Quân sự Liệt Hỏa đã chia tay. Một số blogger còn cho biết, chính Bạch Lộc là người đề nghị đường ai nấy đi. Hứa Khải không muốn buông tay nhưng chẳng còn cách nào khác. Cuối cùng họ tách ra trong hòa bình. Cũng từ đó, cặp sao không hợp tác trong bất kỳ dự án nào nữa dù vẫn là nghệ sĩ cùng một công ty. Chỉ có điều, phía Hoan Ngu cũng đã lên tiếng đính chính trước những tin đồn xung quanh mối quan hệ của hai nghệ sĩ. Trong thông cáo được Hoan Ngu đưa ra vào năm 2020 đã khẳng định tin tức Hứa Khải hẹn hò với Bạch Lộc là không chính xác. Mới đây, đạo diễn Vu Chính đã đăng tải một bức tâm thư với người hâm mộ trên trang cá nhân. Trong đó, Vu Chính đã nhắc tới những quy định bất thành văn của nghệ sĩ trong công ty. Theo đạo diễn, bắt buộc những nghệ sĩ công ty phải mang người mới. Mang người ở đây có thể hiểu là hỗ trợ những nghệ sĩ trẻ mới gia nhập công ty tham gia diễn một vai nhỏ cùng phim, coi như là người nhà cùng nâng đỡ nhau. Điểm lại lịch sử, dẫn người của Bạch Lộc, Hứa Khải, Ngô Cẩn Ngôn, người hâm mộ phát hiện hầu như bất cứ tác phẩm nào những diễn viên này cũng đóng chung với những nghệ sĩ khác cùng công ty. Ngô Cẩn Ngôn từng giúp Hồng Nghiêng, Trương Nam trong bộ phim Giữa Thanh Xuân, Vương Mậu Lôi trong Thanh Xuân Sáng Thế Kỷ. Bạch Lộc là một trong những nữ diễn viên mang người mới nhiều nhất trong công ty của Vu Chính. Tất cả những tác phẩm hot như Châu Sinh Như Cố, Ninh An Như Mộng, Dĩ Ái Vi Doanh, Trường Nguyệt Tẫn Minh đều có nghệ sĩ cùng công ty với Bạch Lộc. Đặc biệt, một trong những nam diễn viên được Bạch Lộc nâng đỡ thành công là Vương Tinh Việt. Sau khi xuất hiện trong Châu Sinh Như Cố và Ninh An Như Mộng, nam diễn viên thành công xây dựng hình tượng nhân vật nam phụ được nhiều fan yêu thích. Đến đầu năm 2024, anh được Vu Chính tin tưởng giao vai chính trong Mặc Vũ Vân Gian và nhận được thành tích khá lạc quan. Xét về giá trị thương mại và tài nguyên phim ảnh, Hứa Khải kém xa Bạch Lộc. Tuy nhiên, nam diễn viên vẫn liên tục mang người cho Vu Chính trong tất cả các phim mình đóng vai chính. Trong 12 bộ phim từng đóng, có đến 10 bộ phim của Hứa Khải đều có Gà Nhà, Như Em Đẹp Hơn Cả, Ánh Sao, Thừa Hoan Ký, Tiên Kiếm 6, Nhạc Du Nguyên, Tuyết Ưng Lĩnh Chủ. Tuy nhiên, không có nhiều phim đạt thành tích cao, bản thân Hứa Khải cũng bị nghi ngờ về khả năng diễn xuất và mang người. Hứa Khải Bạch Lộc là cặp đôi màn ảnh nhận được rất nhiều sự yêu thích của khán giả qua những bộ phim Chiêu Diêu, Trường Quân Đội Liệt Hỏa. Vì ngoại hình xứng đôi cùng những lần hợp tác ăn ý, không ít fan hâm mộ, chèo thuyền, ship cặp đôi màn ảnh này. Fan couple của cả hai vô cùng đông đảo, không thể không nhắc đến một nhân vật đặc biệt công khai tác hợp cho họ, đó chính là Vu Chính. Biên kịch Vàng còn thay đổi cả ảnh bìa tài khoản Weibo của mình bằng hình ảnh couple Khải Lộc và tuyên bố sẽ tiếp tục cho họ hợp tác trong những dự án mới, mặc cho những phản đối đến từ fan only. Không phụ lộc mọi người, Hứa Khải Bạch Lộc cũng trở thành một cặp đôi phim giả tình thật. Tháng 9 năm 2018, truyền thông chụp được hình Hứa Khải và Bạch Lộc cùng nhau trở về nhà, qua êm đến tận sáng mới trở ra.
Phía đại diện hai bên từ chối trả lời tin tức này, công ty quản lý của cặp đôi tin đồn cũng không đưa ra bất kỳ câu trả lời nào. Đầu tháng 1 năm nay, dân mạng phát hiện Bạch Lộc và Hứa Khải hủy follow lẫn nhau trên Weibo, dấy nên nghi ngờ cả hai đã chia tay. Đầu tháng 5 vừa qua, những hình ảnh Hứa Khải Bạch Lộc thân mật ở bên nhau lại xuất hiện trở lại. Không ít người cho rằng cặp đôi đã tái hợp sau bất hòa, giận dỗi. Thế nhưng theo fan hâm mộ thì đây chỉ là những hình ảnh cũ vào năm ngoái, cả hai thực sự đã đường ai nấy đi. Hôm nay, ngày 8 tháng 6, phóng viên chụp được những hình ảnh Bạch Lộc tại một quán ăn ở Hoành Điếm. Cô dùng bữa với một người đàn ông trẻ tuổi mặc áo xanh, nón xanh. Ở trước cửa quán ăn, chàng trai đó giả vờ không quen biết Bạch Lộc nhưng tiến vào phòng riêng thì cả hai ngồi sát nhau. Lúc quay về khách sạn, họ vô cùng cẩn thận nhìn trước ngó sau. Bạch Lộc đi vào từ cửa chính, chàng trai kia tiến từ dưới hầm lên cầu thang tìm nữ diễn viên. Như vậy sau khi chia tay Hứa Khải được 5 tháng, lẽ nào Bạch Lộc đã có tình yêu mới? Theo điều tra của dân mạng, họ nghi ngờ chàng trai này chính là Vương Nhất Chiết nam chính trong phim Ngọc Lâu Xuân đang quay cùng với Bạch Lộc. Những hình ảnh này đã xác thực đúng với tin đồn vào ngày hôm qua, khi truyền thông đưa tin rằng sáng mai sẽ bóc một cặp đôi đã chia tay, hiện giờ phía nữ đã có tình yêu mới. Không ít người dự đoán đó là Dương Mịch Ngụy Đại Huân nhưng cuối cùng chẳng ai có thể ngờ kết quả lại là Bạch Lộc Hứa Khải. Tại đại hội chiêu thương của Mango TV, Hứa Khải và Bạch Lộc đã chính thức xác nhận sẽ tái hợp trong phim cổ trang Thượng Thực. Đây là lần thứ 3 hai người nên duyên sau Chiêu Giao và Trường Quân đội Liệt Hỏa. Hứa Khải Bạch Lộc được xác nhận sẽ tái hợp lần 3 trong Thượng Thực. Hai người từng nên duyên trong Chiêu Giao và Trường Quân đội Liệt Hỏa. Thượng Thực thuộc thể loại cổ trang ngọt ngào, bộ phim được dàn dựng dưới bối cảnh thời nhà Minh, cốt truyện tập trung vào ẩm thực và tôn vinh tuyến nhân vật nữ. Số lượng 50 tập với thời gian chế tác là 2 năm. Vào tháng 8 năm 2018, biên kịch Vu Chính đã đăng Weibo xác nhận sẽ có Diên Hy Công Lược phần 2, nội dung phim xoay quanh câu chuyện về ẩm thực Trung Hoa. Nhiều người còn nói vui Thượng Thực chính là Diên Hy Công Lược phiên bản ẩm thực. Diên Hy Công Lược chưa lên sóng Thượng Thực đã dính phốt đạo nhái phim nổi tiếng của Hàn. Trước đó còn có tin đồn Thượng Thực đạo nhái bộ phim đình đám đề tài ẩm thực của Hàn Quốc nàng Dae Jang Keum, vì nàng Dae Jang Keum là tác phẩm nổi tiếng của Hàn Quốc, làm rạng danh tên tuổi nữ chính Lee Yang Y giúp cô giữ vững tiếng tăm trong suốt 15 năm qua, nên thông tin đặc biệt thu hút sự chú ý của dư luận. Trước tin tức đó, phía Sina Entertainment đã liên hệ với công ty Hoan Ngô Ảnh Thị để làm rõ. Thông tin thì nhận được câu trả lời rằng tác phẩm Thượng Thực dựa trên kịch bản gốc. Dù vậy, muốn biết Thượng Thực là Diên Hy Công Lược bản ẩm thực hay đạo nhái nàng Dae Jang Keum của Hàn Quốc thì chỉ có thể chờ đến ngày phim lên sóng mới có thể xác định được.